Succeed. Thành công. Succeed. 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 Bộ. Set. Bộ. Set. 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 Hàng đầu. Foremost. Hàng đầu. Foremost. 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 Đứng đầu. Head. Đứng đầu. Head. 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 Chiến dịch. Campaign. Chiến dịch. Campaign. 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 Khuyến khích. Encourage. Khuyến khích. Encourage. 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 Định hình, hình thành. Shape. Định hình, hình thành. Shape. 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 Vi mạch. Microchip. Vi mạch. Microchip. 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 Kính hiển vi. Microscope. Kính hiển vi. Microscope. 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 Hưởng lợi từ. Benefit from something. Hưởng lợi từ. Benefit from something. Benefit from something. Benefit from something. Nắm bắt. A grasp of something. Nắm bắt. A grasp of something. A grasp of something. A grasp of something. Kiến thức, sự hiểu biết về kỹ thuật. Technical know-how. Kiến thức, sự hiểu biết về kỹ thuật. Technical know-how. Technical know-how. Technical know-how. Xử lý, giải quyết. Handle. Xử lý, giải quyết. Handle. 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 Thiếu tự tin, không tự tin lắm. Be unsure of oneself. Thiếu tự tin, không tự tin lắm. Be unsure of oneself. Be unsure of oneself. Be unsure of oneself. Mất cơ hội việc làm. Lose out on jobs. Mất cơ hội việc làm. Lose out on jobs. Lose out on jobs. Lose out on jobs. Do dự, lưỡng lự, miễn cưỡng. Reluctant. Do dự, lưỡng lự, miễn cưỡng. Reluctant. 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 Ứng tuyển, nộp đơn xin việc. Apply for. Ứng tuyển, nộp đơn xin việc. Apply for. Apply for. Apply for. Cuộc nghiên cứu. Research. Cuộc nghiên cứu. Research. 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 Tiến hành. Carry out. Tiến hành. Carry out. Carry out. Carry out. Thuộc khoa học. Scientific. Thuộc khoa học. Scientific. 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 Thuộc xây dựng. Constructional. Thuộc xây dựng. Constructional. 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 Để ai đó có thể dễ dàng tiếp cận. Be accessible to somebody. Để ai đó có thể dễ dàng tiếp cận. Be accessible to somebody. Be accessible to somebody. Be accessible to somebody. Sự xã hội hóa. Socialization. Sự xã hội hóa. Socialization. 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 Một cách dập khuôn. Stereotypically. Một cách dập khuôn. Stereotypically. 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 Một cách tương đối. Relatively. Một cách tương đối. Relatively. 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 Lựa chọn, chọn lựa. Go for. Lựa chọn, chọn lựa. Go for. Go for. Go for. Sự tiến bộ, sự cải thiện. Improvement. Sự tiến bộ, sự cải thiện. Improvement. Improvement. Track 20. Bộ đồ chơi xây dựng. A toy construction set. Bộ đồ chơi xây dựng. A toy construction set. A toy construction set. A toy construction set. Lời khuyên. The advice. Lời khuyên. The advice. The advice. The advice. Dẫn đầu. Heads. Dẫn đầu. Heads. Heads. Heads.
phụ nữ thành công nhất. Most successful women. Những người phụ nữ thành công nhất. Most successful women. Most successful women. Most successful women. Được định hình. Shaped. Được định hình. Shaped. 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 Vi mạch. A microchip. Vi mạch. A microchip. A microchip. A microchip. Có thể hưởng lợi từ. Could benefit from. Có thể hưởng lợi từ. Could benefit from. Could benefit from. Could benefit from. Khoa học và công nghệ. Science and technology. Khoa học và công nghệ. Science and technology. Science and technology. Science and technology. Truyền cho họ kinh nghiệm. Giving them experience. Truyền cho họ kinh nghiệm. Giving them experience. Giving them experience. Giving them experience. Phải đối mặt với tình huống. Are presented with a situation. Phải đối mặt với tình huống. Are presented with a situation. Are presented with a situation. Are presented with a situation. Có thể xử lý nó. Can handle it. Có thể xử lý nó. Can handle it. Can handle it. Can handle it. Cảm thấy không chắc chắn về bản thân họ. Feel unsure of themselves. Cảm thấy không chắc chắn về bản thân họ. Feel unsure of themselves. Feel unsure of themselves. Feel unsure of themselves. Có thể mất công việc. Might be losing out on jobs. Có thể mất công việc. Might be losing out on jobs. Might be losing out on jobs. Might be losing out on jobs. Miễn cưỡng. Reluctant. Miễn cưỡng. Reluctant. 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 Được tiến hành gần đây. Recently carried out. Được tiến hành gần đây. Recently carried out. Recently carried out. Recently carried out. Từ khi còn nhỏ. From an early age. Từ khi còn nhỏ. From an early age. From an early age. From an early age. Kết quả. The result. Kết quả. The result. The result. The result. Có thể giải thích. May explain. Có thể giải thích. May explain. May explain. May explain. Chỉ 14% trong số những người. Only 14% of those. Chỉ 14% trong số những người. Only 14% of those. Only 14% of those. Only 14% of those. Con số này. This figure. Con số này. This figure. This figure. This figure. Biểu thị sự cải thiện. Represent an improvement. Biểu thị sự cải thiện. Represent an improvement. Represent. Track 21. Có người lái, có người điều khiển. Manned. Có người lái, có người điều khiển. Manned. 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 Không người lái. Unmanned. Không người lái. Unmanned. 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 Sự đột phá. Breakthrough. Sự đột phá. Breakthrough. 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 Công nghệ vệ tinh. Satellite technology. Công nghệ vệ tinh. Satellite technology. Satellite technology. Satellite technology. Vượt qua. Overcome. Vượt qua. Overcome. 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 Hạn chế, mặt hạn chế. Limitation. Hạn chế, mặt hạn chế. Limitation. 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 Không nhanh nhẹn, chậm chạp. Sluggish. Không nhanh nhẹn, chậm chạp. Sluggish. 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 Thuộc về tinh thần, trí óc. Mental. Thuộc về tinh thần, trí óc. Mental. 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 Áp suất, sức ép. Pressure. Áp suất, sức ép. Pressure. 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 Các
cơ quan phát âm. Speech organs. Các cơ quan phát âm. Speech organs. Speech organs. Speech organs. Nhà hải dương học. Oceanographer. Nhà hải dương học. Oceanographer. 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 Có thể bị tổn thương. Vulnerable. Có thể bị tổn thương. Vulnerable. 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 Việc quan sát, sự quan trắc. Observation. Việc quan sát, sự quan trắc. Observation. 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 Mẫu vật, mẫu. Sample. Mẫu vật, mẫu. Sample. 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 Các vệ tinh trên quỹ đạo. Orbiting satellites. Các vệ tinh trên quỹ đạo. Orbiting satellites. Orbiting satellites. Orbiting satellites. Tàu ngầm. Submarine. Tàu ngầm. Submarine. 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 Tinh vi, phức tạp. Sophisticated. Tinh vi, phức tạp. Sophisticated. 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 Trên không. Aerial. Trên không. Aerial. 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 Thuận lợi, lợi thế. Vantage. Thuận lợi, lợi thế. Vantage. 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 Di chuyển với vận tốc không đổi. Cruise. Di chuyển với vận tốc không đổi. Cruise. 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 Được trang bị phương tiện vô tuyến. Radio equipped. Được trang bị phương tiện vô tuyến. Radio equipped. Radio equipped. Radio equipped. Phao. Buoy. Phao. Buoy. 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 Vận hành. Operate. Vận hành. Operate. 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 Truyền đi, phát đi. Transmit. Truyền đi, phát đi. Transmit. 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 Được đặt trên bờ, trên mặt đất. Land-based. Được đặt trên bờ, trên mặt đất. Land-based. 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 Cho phép ai làm gì? Enable somebody to do something. Cho phép ai làm gì? Enable somebody to do something. Enable somebody to do something. Enable somebody to do something. Sự phân bổ. Distribution. Sự phân bổ. Distribution. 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 Các vết dầu loang. Oil slicks. Các vết dầu loang. Oil slicks. Oil slicks. Oil slicks. Các dòng hải lưu. Ocean currents. Các dòng hải lưu. Ocean currents. Ocean currents. Ocean currents. Mẫu, mô hình. Pattern. Mẫu, mô hình. Pattern. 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 Dựa vào, tin tưởng vào. Rely on. Dựa vào, tin tưởng vào. Rely on. Rely on. Rely on. Không đổi. Constant. Không đổi. Constant. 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 Đứng yên. Still. Đứng yên. Still. Track 22. Các phương tiện vận chuyển có người lái và không người lái. Manned and unmanned vehicles. Các phương tiện vận chuyển có người lái và không người lái. Manned and unmanned vehicles. Manned and unmanned vehicles. Manned and unmanned vehicles. Những đột phá. Breakthroughs. Những đột phá. Breakthroughs. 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 Đã khắc phục một số mặt hạn chế. Have overcome some of the limitations. Đã khắc phục một số mặt hạn chế. Have overcome some of the limitations. Have overcome some of the limitations. Have overcome some of the limitations. Nếu không có một phương tiện di chuyển. Without a vehicle. Nếu không có một phương tiện di chuyển. Without a vehicle. Without a vehicle. Without a vehicle. Chậm chạp. Sluggish. Chậm chạp. Sluggish. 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 Sự tập trung tinh thần của họ. Their mental concentration. Sự tập trung tinh thần của họ. Their mental concentration. Their mental concentration. Their mental concentration.
Áp suất dưới biển. Undersea pressure. Áp suất dưới biển. Undersea pressure. Undersea pressure. Undersea pressure. Tránh việc sử dụng tới. Avoid the use of. Tránh việc sử dụng tới. Avoid the use of. Avoid the use of. Avoid the use of. Nguy hiểm tới tính mạng con người. The risk to human life. Nguy hiểm tới tính mạng con người. The risk to human life. The risk to human life. The risk to human life. Thực hiện việc quan sát trực tiếp. Make direct observations. Thực hiện việc quan sát trực tiếp. Make direct observations. Make direct observations. Make direct observations. Các vệ tinh trên quỹ đạo. Orbiting satellites. Các vệ tinh trên quỹ đạo. Orbiting satellites. Orbiting satellites. Orbiting satellites. Các tàu ngầm lặn sâu dưới nước. Deep diving submarines. Các tàu ngầm lặn sâu dưới nước. Deep diving submarines. Deep diving submarines. Deep diving submarines. Công nghệ chụp ảnh trên không tinh vi. The technology of sophisticated aerial photography. Công nghệ chụp ảnh trên không tinh vi. The technology of sophisticated aerial photography. The technology of sophisticated aerial photography. The technology of sophisticated aerial photography. Lặn xuống độ sâu. Dive to depths of. Lặn xuống độ sâu. Dive to depths of. Dive to depths of. Dive to depths of. Di chuyển ở độ sâu. Cruise at depths of. Di chuyển ở độ sâu. Cruise at depths of. Cruise at depths of. Cruise at depths of. Có thể được vận hành bằng. Can be operated by. Có thể được vận hành bằng. Can be operated by. Can be operated by. Can be operated by. Truyền thông tin. Transmit information. Truyền thông tin. Transmit information. Transmit information. Transmit information. Các phòng thí nghiệm trên mặt đất. Land-based laboratories. Các phòng thí nghiệm trên mặt đất. Land-based laboratories. Land-based laboratories. Land-based laboratories. Đặc biệt quan trọng với. Particularly important for. Đặc biệt quan trọng với. Particularly important for. Particularly important for. Particularly important for. Các bức ảnh chụp từ vệ tinh. Satellite photographs. Các bức ảnh chụp từ vệ tinh. Satellite photographs. Satellite photographs. Satellite photographs. Sự phân bố của. The distribution of. Sự phân bố của. The distribution of. The distribution of. The distribution of. Sự hình thành mây. Cloud formations. Sự hình thành mây. Cloud formations. Cloud formations. Cloud formations. Có thể thể hiện. Can represent. Có thể thể hiện. Can represent. Can represent. Can represent. Các dòng hải lưu. The ocean currents. Các dòng hải lưu. The ocean currents. The ocean currents. The ocean currents. Thu thập. Collect. Thu thập. Collect. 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 Phân tích dữ liệu. Analyze data. Phân tích dữ liệu. Analyze data. Analyze data. Analyze data. Sự chuyển động và các đặc điểm của đại dương. The ocean's movement and characteristics. Sự chuyển động và các đặc điểm của đại dương. The ocean's movement and characteristics. The ocean's movement and characteristics. The ocean's movement and characteristics. Những ảnh hưởng tiềm tàng. Possible effects. Những ảnh hưởng tiềm tàng. Possible effects. Possible effects. Possible effects. Các tàu nghiên cứu. Research ships. Các tàu nghiên cứu. Research ships. Research ships. Research ships. Một khối lượng lớn các loại thông tin. A greater range of information. Một khối lượng lớn các loại thông tin. A greater range of information. A greater range of information. A greater range of information. Hiệu quả hơn. More effectively. Hiệu quả hơn. More effectively. More effectively. More effectively. Với sự trợ giúp của. With the help of. Với sự trợ giúp của. With the help of. With the help of. With the help of. Track 22.
Track 22. Các phương Track 23. cách mạng hóa, revolutionize, cách mạng hóa, revolutionize, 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 than cốc, coke, than cốc, coke, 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 than củi, charcoal, than củi, charcoal, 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 tinh chế, refine, tinh chế, refine, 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 quặng, ore, quặng, ore, hạn chế, restrict, hạn chế, restrict, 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 dây xích, chain, dây xích, chain, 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 tà vẹt, tie, tà vẹt, tie, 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 thanh tà vẹt, tie bar, thanh tà vẹt, tie bar, tie bar, tie bar, khung vòng, arc, khung vòng, arc, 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 mái vòng, vault, mái vòng, vault, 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 bằng gang, cast iron, bằng gang, cast iron, cast iron, cast iron, xà, dầm đơn, beam, xà, dầm đơn, beam, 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 dầm chính, dầm tổ hợp, girder, dầm chính, dầm tổ hợp, girder, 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 chuyển đổi cái gì thành cái gì, convert something into something, chuyển đổi cái gì thành cái gì, convert something into something, convert something into something, convert something into something, thép, steel, thép, steel, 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 khả thi, tiềm năng, viable, khả thi, tiềm năng, viable, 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 chấp nhận cho, dùng cho, adopt for, chấp nhận cho, dùng cho, adopt for, adopt for, adopt for, gỗ, timber, gỗ, timber, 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 bộ khung, skeleton, bộ khung, skeleton, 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 bị ẩn, bị giấu kín, concealed, bị ẩn, bị giấu kín, concealed, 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 sức hút, sự hấp dẫn, appeal, sức hút, sự hấp dẫn, appeal, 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 mở rộng, trải dài, span, mở rộng, trải dài, span, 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 luôn như vậy, lúc nào cũng vậy, invariably, luôn như vậy, lúc nào cũng vậy, invariably, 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 trần, trơ trọi, exposed, trần, trơ trọi, exposed, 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 xảy ra, occur, xảy ra, occur, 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 xuất hiện, mọc lên, spawn, xuất hiện, mọc lên, spawn, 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 thiết thực, khả thi, practical, thiết thực, khả thi, practical, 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 có giá trị hơn, vượt trội hơn, outweigh, có giá trị hơn, vượt trội hơn, outweigh, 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 khai thác, explore, khai thác, explore, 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 vượt xa, surpass, vượt xa, surpass, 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 được làm sẵn, được đúc sẵn, prefabricated, được làm sẵn, được đúc sẵn, prefabricated, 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 chế nhạo, giễu cợt, mock, chế nhạo, giễu cợt, mock, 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 mang tính thẩm mỹ, aesthetic, mang tính thẩm mỹ, aesthetic, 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 Track 25. Track 24. đã được cách mạng hóa, was revolutionized, đã được cách mạng hóa,
Was revolutionized. Was revolutionized. Was revolutionized. Lần đầu tiên được sử dụng. Was first used. Lần đầu tiên được sử dụng. Was first used. Was first used. Was first used. Để tinh chế. For refining. Để tinh chế. For refining. For refining. For refining. Chất lượng thấp. The poor quality. Chất lượng thấp. The poor quality. The poor quality. The poor quality. Đã hạn chế. Had restricted. Đã hạn chế. Had restricted. Had restricted. Had restricted. Để nâng đỡ. For supporting. Để nâng đỡ. For supporting. For supporting. For supporting. Các mái vòm. Vaults. Các mái vòm. Vaults. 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 Với sự cải tiến. With the improvement. Với sự cải tiến. With the improvement. With the improvement. With the improvement. Những tiến bộ hơn nữa. Further advances. Những tiến bộ hơn nữa. Further advances. Further advances. Further advances. Việc chuyển sắt thành thép. Converting iron into steel. Việc chuyển sắt thành thép. Converting iron into steel. Converting iron into steel. Converting iron into steel. Nhiều tiềm năng thương mại hơn. More commercially viable. Nhiều tiềm năng thương mại hơn. More commercially viable. More commercially viable. More commercially viable. Cho việc xây dựng các cây cầu. For the construction of bridges. Cho việc xây dựng các cây cầu. For the construction of bridges. For the construction of bridges. For the construction of bridges. Hơn nhiều so với. Far greater than. Hơn nhiều so với. Far greater than. Far greater than. Far greater than. Kiến trúc các tòa nhà. The architecture of buildings. Kiến trúc các tòa nhà. The architecture of buildings. The architecture of buildings. The architecture of buildings. Thay thế cho. Replacing. Thay thế cho. Replacing. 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 Ngoài chi phí thấp của nó. Apart from its low cost. Ngoài chi phí thấp của nó. Apart from its low cost. Apart from its low cost. Apart from its low cost. Một vật liệu xây dựng. A building material. Một vật liệu xây dựng. A building material. A building material. A building material. Khả năng chịu lửa của nó. Its resistance to fire. Khả năng chịu lửa của nó. Its resistance to fire. Its resistance to fire. Its resistance to fire. Các khu vực rộng lớn. Vast areas. Các khu vực rộng lớn. Vast areas. Vast areas. Vast areas. Đã trở nên ngày càng phổ biến. Became increasingly popular. Đã trở nên ngày càng phổ biến. Became increasingly popular. Became increasingly popular. Became increasingly popular. Các kiểu kiến trúc truyền thống. Traditional styles of architecture. Các kiểu kiến trúc truyền thống. Traditional styles of architecture. Traditional styles of architecture. Traditional styles of architecture. Đáng chú ý là. Significantly. Đáng chú ý là. Significantly. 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 Đã diễn ra. Occurred. Đã diễn ra. Occurred. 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 Cuộc cách mạng công nghiệp. The Industrial Revolution. Cuộc cách mạng công nghiệp. The Industrial Revolution. The Industrial Revolution. The Industrial Revolution. Các nhà kho. Warehouses. Các nhà kho. Warehouses. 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 Phòng triển lãm. Exhibition hall. Phòng triển lãm. Exhibition hall. Exhibition hall. Exhibition hall. Các nhà ga xe lửa. Railroad stations. Các nhà ga xe lửa. Railroad stations. Railroad stations. Railroad stations. Những lợi ích thiết thực.
Practical advantages. Những lợi ích thiết thực. Practical advantages. Practical advantages. Practical advantages. Các nhà thiết kế. Designers. Các nhà thiết kế. Designers. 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 Đã khai thác tiềm năng của sắt. Explore the potential of iron. Đã khai thác tiềm năng của sắt. Explore the potential of iron. Explore the potential of iron. Explore the potential of iron. Vượt xa. Surpassed. Vượt xa. Surpassed. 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 Các nhà thờ và thánh đường thời Trung Cổ. Medieval churches and cathedrals. Các nhà thờ và thánh đường thời Trung Cổ. Medieval churches and cathedrals. Medieval churches and cathedrals. Medieval churches and cathedrals. Trong các khung sắt. In iron frames. Trong các khung sắt. In iron frames. In iron frames. In iron frames. Những thành tựu này. These achievements. Những thành tựu này. These achievements. These achievements. These achievements. Giới nghệ sĩ. The artistic elite. Giới nghệ sĩ. The artistic elite. The artistic elite. The artistic elite. Những lợi thế về xây dựng. Structural advantages. Những lợi thế về xây dựng. Structural advantages. Structural advantages. Structural advantages. Chậm phát triển hơn. Slower to develop. Chậm phát triển hơn. Slower to develop. Slower to develop. Slow. Track 25. Ngoài ra, bên cạnh. Apart from. Ngoài ra, bên cạnh. Apart from. Apart from. Apart from. Đơn thuốc, sự kê đơn thuốc. Prescription. Đơn thuốc, sự kê đơn thuốc. Prescription. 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 Điều trị y tế. Medical treatment. Điều trị y tế. Medical treatment. Medical treatment. Medical treatment. Tổng số, số tiền. Sum. Tổng số, số tiền. Sum. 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 Thực phẩm tốt cho sức khỏe. Health food. Thực phẩm tốt cho sức khỏe. Health food. Health food. Health food. Phương thuốc, phương pháp chữa trị. Remedy. Phương thuốc, phương pháp chữa trị. Remedy. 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 Viên thuốc. Pill. Viên thuốc. Pill. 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 Còn chưa kể đến cái gì. Not to mention something. Còn chưa kể đến cái gì. Not to mention something. Not to mention something. Not to mention something. Hít thở. Breathe. Hít thở. Breathe. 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 Rượu, chất có cồn. Alcohol. Rượu, chất có cồn. Alcohol. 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 Xua tan, loại bỏ. Banish. Xua tan, loại bỏ. Banish. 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 Cơn ho. Cough. Cơn ho. Cough. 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 Cái hắt xì. Sneeze. Cái hắt xì. Sneeze. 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 Người cuồng tín, người say mê điều gì đó. Fanatic. Người cuồng tín, người say mê điều gì đó. Fanatic. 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 Người kiêng rượu, người không uống rượu. Teetotaler. Người kiêng rượu, người không uống rượu. Teetotaler. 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 Kỹ tính, cầu kỳ về cái gì. Particular about something. Kỹ tính, cầu kỳ về cái gì. Particular about something. Particular about something. Particular about something. Ốm yếu, tàn tạ. Languishing.
ốm yếu, tàn tạ. languishing, languishing, languishing. Cổ tay, wrist, cổ tay. wrist, wrist, wrist. Đang bị bó bột, in plaster, đang bị bó bột. in plaster, in plaster, in plaster. Mắt cá chân bị bong gân, sprained ankle, mắt cá chân bị bong gân. sprained ankle, sprained ankle, sprained ankle. Môn bóng quần, squash, môn bóng quần. squash, squash, squash. Giải thích cho, account for, giải thích cho. account for, account for, account for. Giờ cao điểm, rush hour, giờ cao điểm. rush hour, rush hour, rush hour. Thu được, đạt được. acquire, Thu được, đạt được. acquire, acquire, acquire. Người chạy bộ, jogger, người chạy bộ. jogger, jogger, jogger. Nỗi ám ảnh, obsession, nỗi ám ảnh. obsession, obsession, obsession. Có thể chi trả cho cái gì? be able to afford something, Có thể chi trả cho cái gì? be able to afford something, be able to afford something, be able to afford something. Track 26. Việc giữ gìn vóc dáng, keeping fit, việc giữ gìn vóc dáng. keeping fit, keeping fit, keeping fit. Việc giữ cho cơ thể khỏe mạnh, staying healthy, việc giữ cho cơ thể khỏe mạnh. staying healthy, staying healthy, staying healthy. Chẳng có gì đáng ngạc nhiên, not surprisingly, chẳng có gì đáng ngạc nhiên. not surprisingly, not surprisingly, not surprisingly. Một ngành công nghiệp phát triển, a growth industry, một ngành công nghiệp phát triển. a growth industry, a growth industry, a growth industry. Các đơn thuốc của bác sĩ, doctor's prescriptions, các đơn thuốc của bác sĩ. doctor's prescriptions, doctor's prescriptions, doctor's prescriptions. Những khoản tiền khổng lồ, huge sums, những khoản tiền khổng lồ. huge sums, huge sums, huge sums. Những thực phẩm tốt cho sức khỏe, health foods, những thực phẩm tốt cho sức khỏe. health foods, health foods, health foods. Những viên vitamin, vitamin pills, những viên vitamin. vitamin pills, vitamin pills, vitamin pills. Còn chưa kể đến, not to mention, còn chưa kể đến. not to mention, not to mention, not to mention. Các cuốn sách hướng dẫn rèn luyện thân thể, keep fit books, các cuốn sách hướng dẫn rèn luyện thân thể. keep fit books, keep fit books, keep fit books. Quan tâm nhiều hơn bao giờ hết, more concerned than ever, quan tâm nhiều hơn bao giờ hết. more concerned than ever, more concerned than ever, more concerned than ever. Đang hút thuốc ít hơn, are smoking less, đang hút thuốc ít hơn. are smoking less, are smoking less, are smoking less. Uống ít rượu hơn, drinking less alcohol, uống ít rượu hơn. drinking less alcohol, drinking less alcohol, drinking less alcohol. Đã được loại bỏ, have been banished, đã được loại bỏ. have been banished, have been banished,
have been banished. Lấy một ví dụ cá nhân. To give a personal example. Lấy một ví dụ cá nhân. To give a personal example. To give a personal example. To give a personal example. Một người không hút thuốc. A non-smoker. Một người không hút thuốc. A non-smoker. A non-smoker. A non-smoker. Người không uống rượu. Teetotaler. Người không uống rượu. Teetotaler. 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 Rất kỹ tính về. Very particular about. Rất kỹ tính về. Very particular about. Very particular about. Very particular about. Một cái cổ tay bị bó bột. A wrist in plaster. Một cái cổ tay bị bó bột. A wrist in plaster. A wrist in plaster. A wrist in plaster. Một mắt cá chân bị bong gân nghiêm trọng. A badly sprained ankle. Một mắt cá chân bị bong gân nghiêm trọng. A badly sprained ankle. A badly sprained ankle. A badly sprained ankle. Chơi bóng quần. Play squash. Chơi bóng quần. Play squash. Play squash. Play squash. Điều đó giải thích cho. That accounts for. Điều đó giải thích cho. That accounts for. That accounts for. That accounts for. Đã từng cố gắng. Have ever tried. Đã từng cố gắng. Have ever tried. Have ever tried. Have ever tried. Giao thông giờ cao điểm. The rush hour traffic. Giao thông giờ cao điểm. The rush hour traffic. The rush hour traffic. The rush hour traffic. Cái cổ tay bị gãy. The broken wrist. Cái cổ tay bị gãy. The broken wrist. The broken wrist. The broken wrist. Một chế độ ăn uống tốt. A good diet. Một chế độ ăn uống tốt. A good diet. A good diet. A good diet. Có nhiều luyện tập. Plenty of exercise. Có nhiều luyện tập. Plenty of exercise. Plenty of exercise. Plenty of exercise. Có hại. Harmful. Có hại. Harmful. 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 Nhiều người chạy bộ. Many joggers. Nhiều người chạy bộ. Many joggers. Many joggers. Many joggers. Trở thành một nỗi ám ảnh. Become an obsession. Trở thành một nỗi ám ảnh. Become an obsession. Become an obsession. Become an obsession. Làm việc quá nhiều. Overworking. Làm việc quá nhiều. Overworking. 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 Có thể chi trả cho. Be able to afford. Có thể chi trả cho. Be able to afford. Be able to afford. Be able to afford. Chiếc xe đạp leo núi của bạn. Your mountain bike. Chiếc xe đạp leo núi của bạn. Your mountain bike. Your mountain bike. Your mountain bike. Một vài kỳ nghỉ. A few holidays. Track 27. Khóc. Weep. Khóc. Weep. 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 Một cách độc đáo. Uniquely. Một cách độc đáo. Uniquely. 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 Sự phản ứng, câu trả lời. Response. Sự phản ứng, câu trả lời. Response. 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 Bằng chứng, chứng cứ. Evidence. Bằng chứng, chứng cứ. Evidence. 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 Sống ở nước, thủy sinh. Aquatic.
Sống ở nước, thủy sinh. aquatic, aquatic, aquatic. Thuyết phục, Persuade, thuyết phục. persuade, persuade, persuade. Thu hút, Attract, thu hút. attract, attract, attract. Sự chú ý, Attention, sự chú ý. attention, attention, attention. Cơ sở khoa học, Scientific validity, cơ sở khoa học. scientific validity, scientific validity, scientific validity. Chứa đựng bao gồm, Contain, chứa đựng bao gồm. contain, contain, contain. Thuốc giảm đau, Painkiller, thuốc giảm đau. painkiller, painkiller, painkiller. Nỗi buồn, Sorrow, nỗi buồn. sorrow, sorrow, sorrow. Thuộc hóa học, chất hóa học. Chemical, Thuộc hóa học, chất hóa học. chemical, chemical, chemical. Xã hội, Society, xã hội. society, society, society. Áp đặt, Impose, áp đặt. impose, impose, impose. Sự hạn chế, Restriction, sự hạn chế. restriction, restriction, restriction. Xem cái gì như là cái gì. Regard something as something. Xem cái gì như là cái gì. Regard something as something. Regard something as something. Regard something as something. Khiển trách, Admonish, khiển trách. admonish, admonish, admonish. Sự kiềm chế, Repression, sự kiềm chế. repression, repression, repression. Giải thoát, loại bỏ cái gì khỏi cái gì. Rid something of something. Giải thoát, loại bỏ cái gì khỏi cái gì. Rid something of something. Rid something of something. Rid something of something. Độc hại, Toxic, độc hại. toxic, toxic, toxic. Chất thải, Waste, chất thải. waste, waste, waste. Do cái gì, phát sinh từ cái gì. Result from, Do cái gì, phát sinh từ cái gì. result from, result from, result from. Thể loại phim tâm lý gây xúc động. Weepies, Thể loại phim tâm lý gây xúc động. weepies. Track 28. Khả năng khóc, The ability to weep, khả năng khóc. the ability to weep, the ability to weep, the ability to weep. Phản ứng cảm xúc, Emotional response, phản ứng cảm xúc. emotional response, emotional response, emotional response. Bằng chứng của, Evidence of, bằng chứng của. evidence of, evidence of, evidence of. Dường như là không thể, Does not seem very likely, dường như là không thể. does not seem very likely, does not seem very likely, does not seem very likely. Bước vào thế giới này, Enter this world, bước vào thế giới này. enter this world, enter this world, enter this world. Rất nhiều lý do, A number of reasons, rất nhiều lý do. a number of reasons, a number of reasons, a number of reasons. Thuyết phục, Persuade, thuyết phục. persuade, persuade, persuade.
Không thoải mái. Uncomfortable. Không thoải mái. Uncomfortable. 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 Thu hút sự chú ý của bố mẹ. Attract parental attention. Thu hút sự chú ý của bố mẹ. Attract parental attention. Attract parental attention. Attract parental attention. Việc khóc nức nở. Having a good cry. Việc khóc nức nở. Having a good cry. Having a good cry. Having a good cry. Căn cứ khoa học. Scientific validity. Căn cứ khoa học. Scientific validity. Scientific validity. Scientific validity. Nghiên cứu gần đây. Recent research. Nghiên cứu gần đây. Recent research. Recent research. Recent research. Một loại thuốc giảm đau tự nhiên. A natural painkiller. Một loại thuốc giảm đau tự nhiên. A natural painkiller. A natural painkiller. A natural painkiller. Loại hóa chất này. This chemical. Loại hóa chất này. This chemical. This chemical. This chemical. Có thể làm tăng. Can increase. Có thể làm tăng. Can increase. Can increase. Can increase. Trong xã hội của chúng ta. In our society. Trong xã hội của chúng ta. In our society. In our society. In our society. Áp đặt những hạn chế. Impose restrictions. Áp đặt những hạn chế. Impose restrictions. Impose restrictions. Impose restrictions. Một dấu hiệu của sự yếu đuối. A sign of weakness. Một dấu hiệu của sự yếu đuối. A sign of weakness. A sign of weakness. A sign of weakness. Bị khiển trách. Are admonished. Bị khiển trách. Are admonished. Are admonished. Are admonished. Cả về cảm xúc và thể chất. Both emotionally and physically. Cả về cảm xúc và thể chất. Both emotionally and physically. Both emotionally and physically. Both emotionally and physically. Những giọt nước mắt của cảm xúc. Tears of emotion. Những giọt nước mắt của cảm xúc. Tears of emotion. Tears of emotion. Tears of emotion. Các chất thải hóa học độc hại. Toxic chemical waste. Các chất thải hóa học độc hại. Toxic chemical waste. Toxic chemical waste. Toxic chemical waste. Các chất kích thích khác. Other irritants. Các chất kích thích khác. Other irritants. Other irritants. Other irritants. Rất thú vị. Very enjoyable. Rất thú vị. Very enjoyable. Very enjoyable. Very enjoyable. Vẫn thường được gọi là. Are commonly called. Vẫn thường được gọi là. Are commonly called. Are commonly called. Are commonly called. Thích khóc cùng nhau. Enjoy crying together. Track 29. Có ảnh hưởng lớn chiếm ưu thế, chi phối. Dominate. Có ảnh hưởng lớn chiếm ưu thế, chi phối. Dominate. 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 Vi sinh vật, vi trùng. Microbe. Vi sinh vật, vi trùng. Microbe. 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 Truy lùng, lần theo dấu vết. Track down. Truy lùng, lần theo dấu vết. Track down. Track down. Track down.
tai ương, tai họa, scourge, tai ương, tai họa, scourge, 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 đổ trách nhiệm cho, buộc tội, incriminate, đổ trách nhiệm cho, buộc tội, incriminate, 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 chất, vật chất, substance, chất, vật chất, substance, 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 tiêu dùng, tiêu thụ, consume, tiêu dùng, tiêu thụ, consume, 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 dinh dưỡng, nutrition, dinh dưỡng, nutrition, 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 nhà nghiên cứu hóa sinh, biochemist, nhà nghiên cứu hóa sinh, biochemist, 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 cố gắng nỗ lực làm gì, strive to do something, cố gắng nỗ lực làm gì, strive to do something, strive to do something, strive to do something, thiết yếu, rất cần thiết, essential, thiết yếu, rất cần thiết, essential, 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 quá trình trao đổi chất, metabolism, quá trình trao đổi chất, metabolism, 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 thực hiện phản ứng hóa học, perform the chemistry, thực hiện phản ứng hóa học, perform the chemistry, perform the chemistry, perform the chemistry, tế bào, cell, tế bào, cell, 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 bản đồ chi tiết, bản kế hoạch chi tiết, blueprint, bản đồ chi tiết, bản kế hoạch chi tiết, blueprint, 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 khiếm khuyết, có khuyết điểm, defective, khiếm khuyết, có khuyết điểm, defective, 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 kế thừa, thừa hưởng, inherit, kế thừa, thừa hưởng, inherit, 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 tái tổ hợp, tái kết hợp, recombinant, tái tổ hợp, tái kết hợp, recombinant, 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 nhân bản, clone, nhân bản, clone, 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 thuộc vi khuẩn, bacterial, thuộc vi khuẩn, bacterial, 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 to lớn, có quy mô lớn, massive, to lớn, có quy mô lớn, massive, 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 hormone, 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 vaccine, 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 công nghệ sinh học, biotechnology, công nghệ sinh học, biotechnology, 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 không lay chuyển được, inexorable, không lay chuyển được, inexorable, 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 thu hút được nhiều sự quan tâm, occupy the spotlight, thu hút được nhiều sự quan tâm, occupy the spotlight, occupy the spotlight, occupy the spotlight, nhà sinh học thần kinh, neurobiologist, nhà sinh học thần kinh, neurobiologist, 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 điều tra, khảo sát, investigate, điều tra, khảo sát,
Investigate. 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 Đổ lỗi, khiển trách. Blame. Đổ lỗi, khiển trách. Blame. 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 Loại bỏ, loại trừ. Eliminate. Loại bỏ, loại trừ. Eliminate. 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 Thay đổi, biến đổi. Alter. Thay đổi, biến đổi. Alter. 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 Mang tính chỉ trích, phê phán. Critical. Mang tính chỉ trích, phê phán. Critical. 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 Có tính chất suy đoán, tự biện. Speculative. Có tính chất suy đoán, tự biện. Speculative. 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 Mang tính khen ngợi, tán thưởng. Appreciative. Mang tính khen ngợi, tán thưởng. Appreciative. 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 Track 29. Track 31. Hai thập niên đầu tiên. The first 2 decades. Hai thập niên đầu tiên. The first 2 decades. The first 2 decades. The first 2 decades. Đã bị chi phối bởi. We're dominated by. Đã bị chi phối bởi. We're dominated by. We're dominated by. We're dominated by. Chịu trách nhiệm cho. Responsible for. Chịu trách nhiệm cho. Responsible for. Responsible for. Responsible for. Bệnh lao. Tuberculosis. Bệnh lao. Tuberculosis. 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 Một vài căn bệnh khủng khiếp. Some terrible diseases. Một vài căn bệnh khủng khiếp. Some terrible diseases. Some terrible diseases. Some terrible diseases. Những căn bệnh này. These diseases. Những căn bệnh này. These diseases. These diseases. These diseases. Sự thiếu vitamin. The lack of vitamins. Sự thiếu vitamin. The lack of vitamins. The lack of vitamins. The lack of vitamins. Trong chế độ ăn. In the diet. Trong chế độ ăn. In the diet. In the diet. In the diet. Đã có thể được phòng ngừa hoặc chữa trị. Could be prevented or cured. Đã có thể được phòng ngừa hoặc chữa trị. Could be prevented or cured. Could be prevented or cured. Could be prevented or cured. Dinh dưỡng. Nutrition. Dinh dưỡng. Nutrition. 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 Một ngành khoa học. A science. Một ngành khoa học. A science. A science. A science. Đã cố gắng tìm hiểu. Strived to learn. Đã cố gắng tìm hiểu. Strived to learn. Strived to learn. Strived to learn. Thiết yếu đối với sức khỏe. Essential for health. Thiết yếu đối với sức khỏe. Essential for health. Essential for health. Essential for health. Sự trao đổi chất. Metabolism. Sự trao đổi chất. Metabolism. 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 Cung cấp năng lượng cho các tế bào. Provide cells with energy. Cung cấp năng lượng cho các tế bào. Provide cells with energy.
Provide cells with energy. Provide cells with energy. Chiếm vị trí trung tâm của sự chú ý. Occupied center stage. Chiếm vị trí trung tâm của sự chú ý. Occupied center stage. Occupied center stage. Occupied center stage. Bạn biết rằng. You are aware that. Bạn biết rằng. You are aware that. You are aware that. You are aware that. Đã bị thay thế bởi. Have been replaced by. Đã bị thay thế bởi. Have been replaced by. Have been replaced by. Have been replaced by. Các gen khiếm khuyết. The defective genes. Các gen khiếm khuyết. The defective genes. The defective genes. The defective genes. Các căn bệnh di truyền. Inherited diseases. Các căn bệnh di truyền. Inherited diseases. Inherited diseases. Inherited diseases. Các kỹ sư công nghệ gen. Genetic engineers. Các kỹ sư công nghệ gen. Genetic engineers. Genetic engineers. Genetic engineers. Để nhận dạng. To identify. Để nhận dạng. To identify. To identify. To identify. Nhân bản. Clone. Nhân bản. Clone. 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 Các tế bào vi khuẩn. Bacterial cells. Các tế bào vi khuẩn. Bacterial cells. Bacterial cells. Bacterial cells. Sản xuất quy mô lớn. The massive production. Sản xuất quy mô lớn. The massive production. The massive production. The massive production. Y học. Medicine. Y học. Medicine. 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 Nông nghiệp. Agriculture. Nông nghiệp. Agriculture. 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 Công nghệ sinh học. Biotechnology. Công nghệ sinh học. Biotechnology. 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 Một ngành công nghiệp tỷ đô. A multi-billion dollar industry. Một ngành công nghiệp tỷ đô. A multi-billion dollar industry. A multi-billion dollar industry. A multi-billion dollar industry. Theo quan điểm của. In view of. Theo quan điểm của. In view of. In view of. In view of. Sẽ bị thay thế. Will be replaced. Sẽ bị thay thế. Will be replaced. Will be replaced. Will be replaced. Trong thập niên cuối cùng. In the last decade. Trong thập niên cuối cùng. In the last decade. In the last decade. In the last decade. Trong những thập niên đầu. In the early decades. Trong những thập niên đầu. In the early decades. In the early decades. In the early decades. Băn khoăn liệu rằng. Wonder whether. Băn khoăn liệu rằng. Wonder whether. Wonder whether. Wonder whether. Các nhà sinh học thần kinh. Neurobiologist. Các nhà sinh học thần kinh. Neurobiologist. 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 Áp dụng các kỹ thuật. Apply the techniques. Áp dụng các kỹ thuật. Apply the techniques. Apply the techniques. Apply the techniques. Các chức năng của não bộ.
The functions of the brain. Các chức năng của não bộ. The functions of the brain. The functions of the brain. The functions of the brain.